Israel tiến hành không kích Beirut trước khi có thỏa thuận ngừng bắn dự kiến. Máy bay chiến đấu của Israel đã tấn công các vùng ngoại ô phía nam của Beirut bằng một loạt cuộc không kích vào thứ Ba ngay trước khi nội các Israel họp để thảo luận về thỏa thuận ngừng bắn với kẻ thù Hezbollah. Một quan chức cấp cao của Israel và Bộ trưởng Ngoại giao Lebanon Abdallah Abu Habib tỏ ra lạc quan rằng có thể đạt được thỏa thuận, mở đường cho việc chấm dứt cuộc xung đột đã giết chết hàng nghìn người kể từ khi bùng phát từ cuộc chiến ở Gaza vào năm ngoái. Bất chấp khả năng có một bước đột phá ngoại giao sắp xảy ra, các cuộc giao tranh vẫn diễn ra dữ dội vào thứ Ba. Các cuộc không kích của Israel đã phá hủy nhiều vùng ngoại ô phía nam đông dân của Beirut, một thành trì của Hezbollah, với quân đội Israel cho biết một loạt các cuộc không kích đã tấn công 20 mục tiêu trong thành phố chỉ trong 120 giây. Israel đã ban hành cảnh báo sơ tán lớn nhất từ trước đến nay, yêu cầu dân thường rời khỏi 20 địa điểm. Người phát ngôn quân đội Israel Avichai Akre cho biết lực lượng không quân đang tiến hành một cuộc tấn công trên diện rộng vào các mục tiêu của Hezbollah trên khắp thành phố. Hezbollah do Iran hậu thuẫn đã tiếp tục bắn tên lửa vào Israel. Người đứng đầu cơ quan nhân quyền của Liên Hợp Quốc đã lên tiếng lo ngại về tình trạng đổ máu leo thang ở Lebanon và văn phòng của ông cho biết gần 100 người đã được báo cáo là thiệt mạng do các cuộc không kích của Israel trong những ngày gần đây, bao gồm phụ nữ, trẻ em và nhân viên y tế. Nội các an ninh của Israel dưới thời Thủ tướng Benjamin Netanyahu dự kiến sẽ bắt đầu họp lúc 14 giờ GMT trong tối đa 3 giờ để thảo luận về thỏa thuận ngừng bắn, mà một quan chức cấp cao của Israel cho biết có khả năng sẽ được chấp thuận. Điều này sẽ mở đường cho tuyên bố ngừng bắn của Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden và Tổng thống Pháp Emmanuel Macron. 4 nguồn tin cấp cao của Lebanon nói với Reuters vào thứ Hai. Tại một hội nghị ở Yom, Bộ trưởng Ngoại giao Lebanon Abdallah Abu Habib bày tỏ hy vọng rằng một thỏa thuận có thể được hoàn tất vào đêm thứ Ba. Tuy nhiên, không có dấu hiệu nào cho thấy lệnh ngừng bắn ở Lebanon sẽ đẩy nhanh lệnh ngừng bắn và thỏa thuận thả con tin ở Gaza bị tàn phá, nơi Israel đang giao tranh với nhóm chiến binh Hamas của Palestine. Các quan chức cho biết thỏa thuận này yêu cầu quân đội Israel phải rút khỏi miền nam Lebanon và quân đội Lebanon phải triển khai trong khu vực, cũng là một thành trì của Hezbollah, trong vòng 60 ngày. Hezbollah sẽ chấm dứt sự hiện diện vũ trang của mình dọc theo biên giới phía nam sông Litani. Abu Habib cho biết quân đội Lebanon sẽ sẵn sàng triển khai ít nhất 5.000 quân ở miền nam Lebanon khi quân đội Israel rút lui và Hoa Kỳ có thể đóng vai trò trong việc xây dựng lại cơ sở hạ tầng bị phá hủy bởi các cuộc không kích của Israel. Bộ trưởng Quốc phòng Israel Katz cho biết hôm thứ Ba rằng Israel yêu cầu Liên Hợp Quốc thực thi hiệu quả lệnh ngừng bắn cuối cùng với Lebanon và sẽ thể hiện không khoan nhượng đối với bất kỳ hành vi vi phạm nào. Người phát ngôn của chính phủ Israel David Menser cho biết thỏa thuận với Lebanon sẽ duy trì quyền tự do hoạt động của Israel tại đó để hành động phòng thủ nhằm loại bỏ các mối đe dọa do Hezbollah gây ra và cho phép cư dân phải di dời trở về nhà an toàn ở miền Bắc Israel. Tên lửa đang đuổi chúng ta. Israel đã giáng những đòn mạnh vào Hezbollah kể từ khi tấn công nhóm này vào tháng 9, giết chết thủ lĩnh Sayed Hassan Nasrallah và các chỉ huy cấp cao khác, đồng thời tấn công các khu vực của Lebanon nơi nhóm này nắm quyền. Về lệnh ngừng bắn, tôi nghĩ nó sẽ được thực hiện. Cả hai bên đều mệt mỏi. Selim Ayub, một thợ máy 37 tuổi đến từ vùng ngoại ô phía nam Beirut cho biết, Hezbollah đã phóng khoảng 250 quả rocket vào Chủ nhật trong những đợt tấn công dữ dội nhất từ trước đến nay. Thành phố Naharia ở phía bắc Israel đã hứng chịu nhiều đợt bắn rocket hơn vào đêm qua. Hoạt động ngoại giao nhằm chấm dứt giao tranh đã tập trung vào việc khôi phục lệnh ngừng bắn dựa trên nghị quyết 1701 của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Mở tab mới, nghị quyết đã chấm dứt cuộc chiến lớn cuối cùng giữa Hezbollah và Israel vào năm 2006. Đại sứ Israel tại Liên Hợp Quốc, Danny Danon, cho biết hôm thứ Hai rằng Israel sẽ duy trì khả năng tấn công miền nam Lebanon theo bất kỳ thỏa thuận nào. Trước đây, Lebanon đã phản đối việc Israel được cấp quyền như vậy và các quan chức Lebanon đã nói rằng ngôn ngữ như vậy không được đưa vào dự thảo đề xuất. Hai quan chức Israel nói với Reuters rằng Israel có một thỏa thuận phụ với Hoa Kỳ cho phép nước này hành động ở Lebanon chống lại các mối đe dọa sắp xảy ra. Hezbollah, bị Washington coi là một nhóm khủng bố, đã ủng hộ đồng minh của mình là Chủ tịch Quốc hội Nabi Berri đàm phán cái chết và sự hủy diệt. Thứ trưởng Ngoại giao Israel Saren Haskel cho biết mặc dù có những nhiệm vụ khác mà Israel có thể thực hiện ở Lebanon để giải tán Hezbollah, nhưng họ thích một giải pháp ngoại giao nếu có thể. Trong năm qua, hơn 3.750 người đã thiệt mạng ở Lebanon và hơn 1 triệu người đã phải rời bỏ nhà cửa. Theo Bộ Y tế Lebanon,
bộ này không phân biệt giữa dân thường và chiến binh trong số liệu của mình. Sự tàn phá trên diện rộng do các cuộc không kích của Israel gây ra đã làm nổi bật một dự luật tái thiết khổng lồ đang chờ đợi Lebanon đang thiếu tiền, với nhiều người mất nhà cửa khi bước vào mùa đông. Các cuộc tấn công của Hezbollah đã giết chết 45 thường dân ở miền Bắc Israel và cao nguyên Golan do Israel chiếm đóng. Theo chính quyền Israel, ít nhất 73 binh sĩ Israel đã thiệt mạng ở miền Bắc Israel, cao nguyên Golan và trong chiến đấu ở miền Nam Lebanon. Một lệnh ngừng bắn sẽ mở đường cho 60.000 người trở về nhà ở miền Bắc Israel, nơi họ đã sơ tán khi Hezbollah bắt đầu bắn rocket để hỗ trợ đồng minh Palestine Hamas một ngày sau cuộc tấn công ngày 7 tháng 10 năm 2023 của nhóm này. Israel cho biết họ nhắm vào các mục tiêu quân sự ở Lebanon và Gaza và thực hiện các bước để giảm thiểu nguy cơ gây hại cho dân thường. Họ cáo buộc Hezbollah, giống như Hamas ở Gaza, ẩn náu trong dân thường, điều mà họ phủ nhận.